Thế thì mày làm bài tình này, tao mở giao diện JDpaint này, được chưa? Em tắt cái này đi. Vào file này, open này, hoặc là mình ấn phím, bây giờ mình phấn phím Ctrl cũng được để mở một cái file ra, đúng không? Cần mở một cái file ra. Mình tìm trong một trong kho mẫu chẳng hạn này, kho mẫu web này, JDpaint1 này, chân ghế này, phát tiên chẳng hạn. Đây thì những cái đây có nghĩa là mở một cái file JDpaint mới ra, đúng không? Nhưng mà trước khi ấy thì mình nên xem cái hình ấy, xem hình vẽ thì đấy thì mình biết trước là nó ở đâu, đúng không? Thì mình này ảnh chẳng hạn như mai con chơi này, thường xuyên cái kho mẫu này em để trong ổ cứng này, cái kho mẫu web này, JDpaint1 này. Thì đây nó hiện lên cái ảnh xem trước này. Đấy thì vào cái mục này đây thì mình nhìn này ra, đúng không? Thì nó có tên đấy. Tên thì mình ấn cái mũi. Sau khi biết tên này thì vào cái mục file này, menu file thì mình lấy nó ra. Đấy. Hay chẳng hạn như một cái ảnh bitmap này chẳng hạn, bitmap này. Đấy. Mình biết tên nó ở đâu, có nghĩa nó ở đâu ấy, là mình tìm thấy nó thì mình chẳng hạn em import cái ảnh này, đúng không? Tiện thể import luôn. Import để chuyển sang 3D ấy, đúng không? Đây thì em có file này, import này, image này, chọn này bitmap này, open chẳng hạn. Mình để đây. Bao giờ thì mình làm mình phải vẽ một cái kích thước gỗ trước. Quan trọng là cái kích thước gỗ đầu tiên, bao giờ phải đặt là vấn đề đầu tiên. Kích thước gỗ làm cái bé bé thôi, ví dụ chẳng hạn như 150 chẳng hạn, 320 chẳng hạn. Ok. Đây ta bắt đầu ta đưa lên khối, lên khối ảnh bitmap này. Tí nữa em lấy làm riêng một cái này ảnh bitmap, một cái video nữa. Artifact này, image texture này, bitmap to map này. Kích vào ảnh bitmap này. Đây là chọn chiều cao và chi tiết này. Em chọn 4 chẳng hạn. Open. Đây là vào chuyển sang 3D, đúng không? Vấn đề ở đây mình có thể là thay đổi cái này, ví dụ mình không 4 mình thấy nó, nhưng mà trước khi ấy nên làm theo cái kích thước gỗ, kích thước đủ đã, xong rồi mình mới hiệu chỉnh xem là mình cứ nên tạm thời nó là 4 thì tí nữa mình có thể thay đổi được kích thước, mà kích thước chiều sâu ấy, chiều cao của cái file của mình đây này. Đấy. Như chẳng hạn ở đây chẳng hạn là 150 khách vào chiều mỗi bên là tao khoảng 1 phân chẳng hạn. Phân thì mình sử dụng này offset này. Bao giờ thế phải vẽ cái kích thước gỗ đủ của mình ra, đúng không? Đấy, thì vào đây offset này là offset 10. Ok. Kích vào hình này, mũi tên là coi như offset vào trong. Đấy. Bây giờ mình cho cái đối tượng này, đối tượng 3D này bằng đối tượng này, đúng không? Ta sử dụng lệnh make some size là vào này. Đấy. Hoặc là transform, make some size là nó cũng là cái lệnh đấy. Đấy. Thì cái lệnh đây make some size thì chọn ở đây. Muốn thằng này bằng cái này, đúng không? Có nhận được kích thước đủ của mình đây này, offset vào một phân mà. Đấy. Đấy, chế độ bottom này. Đây, cái cuối cùng này. Đấy. Ok. Đấy. Bây giờ lại cho nó vào chính giữa, đúng không? Tạo ra cho chính giữa. Vào Y này, vào M này, cái cuối cùng. Kích vào 2D này. Ok. Bây giờ mình có thể xem. Mình vào đây, có thể mình xem nó
ấn chế độ Shift B này, nhìn màu nó rõ hơn. Mình xem, soi tận vào mắt xem là nó có đẹp không, có đẹp. Vậy cái này nó đục còn nó sâu lên tí nữa chẳng hạn, đúng không? Thì mình hiệu chỉnh cái Z này, mo này, transform Z này, đúng không? Mo transform Z này. Cái này chẳng hạn là để 4.5 chẳng hạn. Này. Đấy. Đưa ra ngoài môi trường làm file này. Việc đăng này hiện tại chưa được mua. Khi nghĩ đến làm file phải nghĩ ngay đến mà phải hạ nó xuống âm xuống mặt này. Nó âm xuống mặt gỗ thì nó mới cắt được, nó mới cắt ở trên gỗ, nếu không mình không hạ xuống thì nó sẽ lập trình cắt, nó sẽ cắt ở trên không. Thì nâng lên hạ xuống là vào lệnh này, chọn đối tượng này, 3D này, transform này, 3D transform này, mo 3D này. Cái này là trừ 4.5, cái này đen đi, đen này nó đen hình cũ đi, ok, kiểm tra lại trừ 4.5 được rồi. Thằng này cái đường đục này làm đường dài luôn. Bây giờ ta ra phải chọn vào nó, chọn cái đường 2D ấy, zoom to lên, kích nhẹ ra ngoài, nó lại zoom nhỏ lại. Đường dài của nó là toolpath này, toolpath này, toolpath wiser này, đường cuve này. Ở đây thì đường dài thì thường xuyên ta chọn cái cắt đép này là không, luôn là không. Next này, ta chọn dao, dao ở đây có dao 4, nhà mình có dao 4, dao 6 này, mũi dao 30, góc dao 30 độ này, mũi dao 0.4 này. Next này, cái này để số spin là 24.000 này, cái này là 10.000 này, tốc độ dao này, ở đây là chiều sâu một lần xuống này. Chọn không, tại vì mình lấy cắt dòng này nó là không thì cái này nó là không luôn. Next này, cái này finish luôn này. Quét tất cả bao gồm cả file 3D của mình này. Không già nhé, đường già nữa chứ, đây đường già này, với đường bao giới hạn bên ngoài nữa. Đường mình giới hạn đây thì mình đã làm cái đường giới hạn đường đục rồi. Quét tất cả này, toolpath này, toolpath wiser này. Cái này mình chọn là ở đây là làm ĐତିNG thì select finish này. Thì đây bước này next. Cái này là nó tự nhận giao luôn, tại vì nó cùng với đường già mà. Next. Cái này để 24.000, 10.000, 0.18 chẳng hạn. Next. Vào Nít setup bao chân này, close, finish này. Đợi lúc rồi nó chạy xong thì mình làm cái xuất file luôn. Cái nhân làm tinh là xuất file. Sử dụng file có sẵn, hoặc đấy là chẳng hạn file có sẵn thì mở lên. Ấn copy thì anh nhớ rồi gì, copy xong rồi mở một bản khác, không paste nó lại. Tinh thì chắc là ý anh quen này thì làm được, ngon lành. Nó giống như file sáng nay anh làm ấy. Hay là mình đưa ra ngoài quét tất cả này, nhớ là có nghĩa là giao đấy chỉ lấy cái đường toolpath, đường toolpath, select này, toolpath này, select one này, chuột phải này, đưa ra ngoài. Cho nên khoảng dịch này là bao nhiêu? 130 này. Mình dịch nó hẳn 200 đi, 200 hoặc 300 đi, 300 này. Trong cái phần xuất file khi đến xuất file, nếu mà center thì không cần phải bê khung này đi, tại vì khung của cái tâm của làm dao này thì nó trùng cái tâm của gỗ này luôn. Còn nếu khi mình pick này, nếu mà mình pick chẳng hạn pick gốc thì mình phải bê cái khung này để pick vào đây, hoặc pick ở bất kỳ mọi điểm trên đây chẳng hạn. Cái điểm nào nhất bác dễ xác định nhất thì bác ấy mà làm cái chọn cái tâm gốc tọa độ này, quét tất cả này, quét tất cả cái đường dao mình vừa làm xong, làm file mình làm file xong ấy, toolpath này,
export này, export tương tác này. Đưa trên ra ngoài, đưa ngoài desktop ấy, ngoài desktop này, đặt tên làm file tinh chẳng hạn, save vào hoặc enter như thế, save vào enter như thế. Đấy mà ở đây nó có hai cái. Nếu future có nghĩa là gốc, center thì nghĩa là gốc và tâm chỉnh giữa đấy, tâm chỉnh giữa gỗ đấy. Đấy, nhưng lần trước là còn pick cái này là mình pick ở đâu cũng được. Đấy. Pick thì thường xuyên, nhưng mà thường xuyên thì pick ở gốc góc trái. Thì người mình Việt Nam mình hay chọn cái trái cái phải mà. Đấy, góc trái thì cái này là đúng mép gỗ luôn, đúng mép gỗ, chỉ việc lấy xy ở đây và set Z ở cái đỉnh cao nhất của gỗ này được. Ví dụ em lấy pick ở đây nhá, pick ở cái góc trái của gỗ này. Ok này, ok này, chưa? Vậy là ta bây giờ xuất là cái file tinh của mình ra bên ngoài. Ví dụ làm file tinh này, được chưa? Thì em làm một cái video convert